Good morning, everyone. Chào quý vị. When you see new people, ask them when they need translation into Chinese, different dialects, whether it's Chiu-Chao, Cantonese, Mandarin, and so forth. Okay? Quý vị thấy người mới tới đó, hỏi ta có cần thông dịch là không? Okay, please help them out. Okay. Seems that recently there's a lot of people who passed away. Như 2-3 tháng này nhiều người qua đời đó. At least the people we know. So today we'd like to offer our condolences to Bosco's dad. Hôm nay chúng tôi muốn chia sẻ chia buồn cùng cái gia đình ông Bosco and Angela, that brother and sister. Hai anh em, ông Bosco với cô Angela, ông thân đã qua đời. He has been sick for a long time. He's been in hospital for a long time, ở trong bệnh viện lâu rồi. And that's always a very, very bad sign. Nhất là cái đó là một cái hiện tượng rất là xấu. The body is in pain and you are numbed by medication. Cái cơ thể nó bị dày vò, và nhất là cái thuốc men nó làm cái tâm cái nó tối. And that's a sign that is very bad sign. Doesn't bode well for the future lives. Như vậy cái đời sau nó khổ, nó khốn dễ sợ. Okay. And so he finally was declared brain dead about 2 days ago. 2 ngày qua, bác sĩ nói là cái óc nó bị chết rồi. But unfortunately, they plan to still keep him alive for, let's say, 4 more months. Để bác sĩ quyết định là giữ cho cái thân cho còn sống cho 4 tháng nữa. Okay. So I don't know what's the rationale, medical rationale for that. Do you know? Doctor, do you know? What's the rationale for keeping a person alive when the brain is dead? Sometimes the family request, and they keep hoping for a miracle that there may be somebody who's in coma for years and they suddenly awaken. Okay. So the doctor says that it's a family request, that the wish is that they cannot let go, and they hope that it's possible they could come back, even up to a year's time, right, in the past. Okay. Thì trong quá khứ có nhiều người ta bị bất tỉnh nhân sự như vậy, mà giữ sống thì trong một năm sau người ta vẫn sống lại được như thường. Đó là một cái sự huyền diệu mà có thể đã xảy ra rồi, right? It's a miracle it happened before, so that's why these family cannot let go. Nghĩa định họ bỏ không được. Okay, it's understandable. So, but the problem we have is that they ask us, should we start doing the 49-day service or wait for 4 months? Vấn đề Phật tử chúng ta là cái hỏi là bây giờ làm bắt đầu 49 ngày, cái pháp 49 ngày hay là đợi 4 tháng nữa? What do you do? Sao bây giờ? My answer is, why does it have to happen to me? Cái thầy nói, ủa tại sao cái thầy gặp cái chuyện khó khăn gì không vậy? We never had to deal with this before. Chưa bao giờ nó xảy ra như vậy. So we don't know what to do. Không biết là làm sao bây giờ. Okay, you wait for 4 months, then it's beyond 49 days. Đợi 4 tháng nữa thì ông đã chết rồi, 49 ngày. But if you do it now, then he may not come back. Nếu mà gửi ông đi Tây Phương Cực Lạc thì sao ông trở lại được? Okay, so what to do? Làm sao bây giờ? Nếu trong thà gửi cho đi ở là sống như vậy là 1 năm, 10 năm nữa cũng vậy. Giờ đi lên kia nó lẹ. Nếu tùy theo cái niềm tin của gia đình. And the brother is willing to let go, but the sister is not. Ông anh thì sẵn sàng bỏ đi rồi, mà cô em gái thì không chịu bỏ cha đi. Okay, she can't let go. Yes, Vicky. Master, do they know what the wishes were of the father before he passed away, before he became incapacitated? Was not communicated to us. We don't know. Okay,
mình không biết là cái cha mẹ ra sao, ý ông cha ra sao. But anyway, Master Hsien-tu says that he's in pain, so why do you keep him on prolonging his life and his pain and suffering? Thầy Hiền Trì thầy nói là ông này đau khổ, đau đớn như vậy, tại sao mà cứ kéo dài mạng sống để cực khổ làm cái gì? Okay. From the Buddhist perspective, về cái phương diện Phật giáo mình, okay, if the brain is dead, khi mà cái óc nó ngừng hoạt động rồi, okay, the doctors may declare it medically dead. Bác sĩ có thể nói là chết rồi. But actually in Buddhism, it actually considered death already. In Phật giáo chúng ta có đâu gọi là chết rồi. Because the death in Buddhism is defined as, bên Phật giáo mình cái chết là cái gì? Anyone knows? Anyone knows? Oh, it says that the warmth leaves, cái hơi nóng nó mất đi, which is not the case right here, because he's still keeping his body warm artificially. Cái khổ là cái cơ hơi nóng trong cơ thể ông vẫn còn, tại vì họ vẫn để nuôi dưỡng cơ thể ông. Okay, so that doesn't quite apply. And what's number two? Number two says the consciousness leaves. Cái thứ nhì là cái thức mình nó bỏ nó đi. Okay, so the second aspect of death in the Buddhist perspective is the consciousness is gone. It leaves. The actual term is actually leaves, not. Thành cái thức á, nó bỏ đi. Okay. And so in this case, that's why it's so difficult. So we really don't know what to do. Thì chúng tôi cũng bị kẹt, you know, because actually the body is still warm. Trên cái định lý thuyết thì cơ thể nó còn nóng. So you can't really call him dead yet. Nó khổ như vậy đó. So what to do? Francis, you have any ideas? Any brilliant ideas? Yeah, I guess we have to follow family wishes. And my recommendation is to let go. Thầy khuyên họ nên bỏ, buông tay ra đi. So, you know, why keep prolonging his suffering? Ta cứ kéo dài cái khổ sở ông làm cái gì? Okay, this life is so full of suffering. Cuộc sống này khổ sở, especially when you're old and you you know, you're sick like that. Nhất là già và bệnh như vậy rồi, nó khổ vậy sao? You know. Even if he comes back, he's not going to be able to have a good life. Trở về cái hồi tỉnh lại đi nữa cũng không thể nào sống mà thoải mái được, right? So it's time to let go. That's my recommendation. So we put it up there, but if they ask us to hold off, we have to wait, I guess. Nếu như bác gia đình mà đổi ý thì chúng tôi cũng chịu thôi. Okay. The blessings are coming to an end. Cái phước nó hết rồi. All right. Question, yes. Nowadays, even when the doctor declares the patient brain dead, the family still don't believe it because they say the doctor says so to save Medicare money. Oh, it is. It's suggested that the family feel that the doctors are trying to save money, so that's why they're trying to get a bed back and a room back. That's why they want to move on. Có người nói thời buổi này mấy bác sĩ người ta gia đình không tin bác sĩ, tại sợ bác sĩ là lo sợ tiết tiền, tốn tiền, thành ra lấy lại cái giường, lấy cái phòng thì nó có lý hơn. There's lots of reasons why we keep on tormenting ourselves. Có những cái lý do mà con người, cái xã hội này cứ dày vò nhau hoài vậy. Okay. It's only because people are fearful of death
and they don't know how to cope with death. That's why they hang on to life. Tại vì con người ta bám víu vào cuộc sống, tại ta sợ cái tử thần, ta không biết làm gì chuyện xảy ra sau cái chuyện cái chết, thành ra ai cũng bám víu vào cái sống. In Buddhism, in Mahayana in particular, trong Phật giáo chúng ta đó có biết về cái chết. We have a very detailed information about death. Có nhiều cái sự hiểu biết về cái chết mà that people don't have. That's why, for example, the Tibetans are famous. They came to fame recently in the West because of the book of the dead that they wrote. Nhà như bên Pháp Tây Tạng người ta biên cuốn sách, soạn cuốn sách về cái tử, về cái chết, để cái thành bên người Tây phương nổi tiếng. But that's only a small part of the knowledge about death. Thì cái hiểu biết đó nó chỉ một cái phần nhỏ của cái tử thần, cái tử biết về cái Phật giáo mình thôi. In Buddhism, in Mahayana, we have a lot more comprehensive information. Phật giáo chúng ta có nhiều cái hiểu biết nó rộng hơn và nó sâu hơn, nó đầy đủ hơn. And that's why, we can better prepare for the next lives, for the future. Chúng ta có thể chuẩn bị cho cái tương lai nó tốt hơn. You need to know, have enough information to plan for the future. Và có đủ cái chi tiết quý vị có thể lo cho tương lai được. Okay. So that's the way it is. Any other comments? Có thắc mắc gì không? Yes, Alan. Does Mahayana have teachings for the grieving? Teachings of the grieving. Có dạy về cái gì đó, what's grieving in Vietnamese? Grieving. Thương nhớ, nuối tiếc. Do we have that? We basically say just don't cry. Đừng có khóc, okay? Let go, bỏ đi, buông xả đi. Because actually it's funny you asked that, because it was recently happened. Như cái chuyện vừa xảy ra mấy gần đây, that a young girl was died in an accident of a water ski driving over her and killing her instantly. Thì như có em bé nó gần đây có bị tai nạn trên nước thành bị chết. And it's very tragic because the driver of a ski jet is her own uncle. Mà cái chuyện rất là đau khổ là tại vì cái người mà lái xe cái ski jet đó là ông cậu. Okay. And so on both sides of family are very, very, very afflicted. Hai cái bên gia đình đó đều rất là đau khổ. And in particular, the girl is adorable. Như cái con em bé này rất là dễ thương. She's so adorable. Everyone likes her. Ai cũng thương cô vậy sao? Okay. And that's so that's why during the funeral services last week, thành cái tuần vừa rồi có cái đám tang đó, the family was planning on having their own families, own relatives only. Gia đình chỉ tính là có gia đình với là thân nhân thôi. They didn't plan, they didn't tell other people at all. Không báo cho ai biết hết. And yet when we went up there up north for their funeral services, mặc dù như vậy khi chúng tôi lên đó để làm cái đám tang đó, something like over 100 people showed up. Hơn cả 100 người tới đó luôn. Okay. So anyway, so the family is very upset. Everyone in the family is upset. The parents in particular blame themselves for
Well, lots of mosquitoes here. Huh? Có nhiều muỗi quá ha. Well, it's lunch time, I guess. Sắp tới giờ ăn trưa rồi. Or brunch time. Look at that, how fat it is. Nó mập dễ sợ. Breathe. Where was I? Oh, anyway, so the parents blame themselves for neglecting her, not spending time with her. Gia đình cha mẹ đó thì rất là buồn, rất là chán đời, tại vì tự trách mình là không có bỏ thời giờ cho con cháu. And that's what happens to most families, by the way. We ignore our children. We're too busy making ends meet. Chuyện rất là thông thường. Ai cũng lo làm lụng, người ta không bỏ thời giờ với con cái mình. Okay, so and of course the uncle is a young uncle, so he made a big mistake. Rồi cái ông cậu thì còn trẻ, thành làm cái lỗi lầm rất là tai hại. Now he's going to spend the rest of his life regretting this, and bỏ cuộc đời còn lại để mà hối hận cái chuyện này. Okay, and the family, of course, her family, the child's family, immediate family, are very, very angry at the uncle. Okay, và cái gia đình cái cô em bé này thì rất giận cái ông cậu đó. Okay, so we went up there, and not only had to deal with the regrets and the self-blaming, and they also are very upset at the other side as well. Và những tôi lên đó thấy mấy cảnh là cái gia đình rất là giận cái phía bên kia thì đau khổ vậy sao? Okay, so that's what happens. So what do you do? What can Buddhism do? Phật giáo mình có cái gì? What can you do? Nothing you can do when you're that upset. I mean, it's not much you can do. Nhiều khi người ta giận nhưng mà mình chịu thôi. Okay, so what we did is it's a small thing. Thành ra chuyện làm nhỏ thôi. What we did is we expedited her services, her 49-day services. And thầy làm gì? Thầy làm gấp cái chuyện 49 ngày cho em bé. So I went up there and I told them, I said that I'm very sorry for your loss. Thầy chia sẻ cái đau buồn của họ. I said, it's a big loss, I know, because from little I know about her, she's a very good girl, very obedient girl. Thầy nói là thầy không biết cô này nhiều, thấy em bé nó rất là nghe lời. Okay, that's all I told them. And then I said, you know, you should let go. Thì khi họ nên bỏ, nên buông xả em bé. Don't hang on to her. Don't get emotionally attached to her. Okay, grieving is emotional attachment. Cái đau thương nhớ đó là một cái chấp trước về cái sự bám chấp về cái tình cảm của mình. Okay, so I said, please don't grieve. Okay, because if you grieve, she may not decide to go to the Pure Land. Này ta nói là khuyên nó là đừng có thương nhớ quá, tại vì thương nhớ em bé nó không bỏ đi. Okay, but what can you do? Okay, so I said that at least in this case here, there is a disaster coming to your family, but also blessing in disguise. Thầy nói khuyên nó là cái họa nó tới nhưng đều cũng có cái phước cũng tới cùng một lúc. Meaning that she now has a chance to go to the Pure Land. Thầy nói là bây giờ cô có cái cơ hội để đi về Tây Phương Cực Lạc. Okay, that seems to soothe the dad's pain a little bit. Thành nên giúp cái câu nói nghe như vậy ông cha nó đỡ buồn một tí. He never believed in Buddhism, doesn't believe in Buddhism, không tin về Phật giáo nhiều. Okay, actually he doesn't think much about the monks and nuns. Thì ra ông cũng coi thường cái mấy thầy mấy cô lắm. And then there's not much you can do about the anger.
Ok, mình không có làm gì được về cái sự căm hận của cái người ông cậu mà đã giết em bé đó. And so yesterday, ngày hôm qua, the grandmother, bà nội kêu thầy một tiếng. She asked me. They said, there is I would like to ask you a couple of things. Muốn yêu cầu hỏi thầy hai cái chuyện. Number one, can I bring her back to my house when I recite the sutras? Thứ nhất hỏi là khi mà con tụng kinh cho nó đó, con kêu nó về nhà được không? I said, oh my God, you're still so emotionally attached. Nó trời ơi, vẫn bám víu nó như thường. Okay. So I said, yes, you are able to. It's not a problem. Thầy nói được, cho nó về được, không sao hết đó. And then she says, there is a lama coming from India who recently had an earthquake somewhere in India or Pakistan, and they're raising money to rebuild over there. Cái thứ gì bà hỏi thầy đó là có ông thầy giáo, thầy sư bên Tây Tạng, Lama Tây Tạng, Lạc Ma Tây Tạng qua đây quyên tiền, thì bà tính mời ông tới nhà rồi tụng kinh cho cháu, xong để cúng dường để tạo phước cho nó. So she thought of inviting him over to the house to recite for her, to help her out. And she asked me, is it okay? I said, of course it's okay. I don't like it, but it's okay. Thầy nói thầy không thích lắm nhưng đều cũng được, không sao hết. Okay. You can call it jealousy or whatever. Nghĩ thầy ganh tị cũng được, không sao hết. Okay. If I say no, definitely I'm jealous. There's only one explanation. Nếu thầy nói không, chắc chắn là thầy là ganh tị người ta rồi. Okay, so I said, I took the high road and I said, yeah, it's okay. Được. But not to be outdone. Thầy không muốn bị mất mặt. Okay, so I told her the truth. I said, please stop being so attached to her. Thầy nói là thầy khuyên cổ nói là đừng có bám víu nó như vậy. You're still so emotionally attached to her. Vẫn bám víu nhỏ đó, tội nó. Okay, but can I tell you something? Thầy nói cổ nói thầy cho phép thầy chia sẻ cái chuyện này được không? I said, yes, please. And so I said, remember when I told you that she's a good girl? I went up there to your funeral service in front of everyone. Nhớ lúc mà thầy tới Tam Tam, thầy nói là em bé rất là ngoan, rất dễ thương đó. I want to tell you that I talked to her and I told her to go to the Pure Land, and she agreed to go to the Pure Land. That's why I know that she's a good girl and she listens. Okay. Thầy nói lúc mà thầy lên đó, thầy nói cái vị tuyên bố chứ cái vị là con nhỏ rất là dễ thương, rất ngoan. Tại vì thiệt sự nó ngoan, thầy khuyên nó đi, nó nghe lời nó đi, nó sẵn sàng nó đi. So she's waiting to go to the Pure Land. Thầy nó đang đợi đi theo phương tương lai. Okay. So I know I don't say those things because when I say those things, I fear that you guys think that I'm trying to pull your legs and try to make money off you. Thầy nói thầy không dám nói những chuyện như vậy, tại vì nói là người ta hiểu lầm, thầy tưởng là thầy gạt cái vị để làm để mà được cúng dường nhiều hơn. But actually she went to the Pure Land already, so please stop being so attached. Thầy nói là em bé nó đi rồi, thành ra đừng có bám víu nữa. Okay. And so she is very, very happy. Bà nghe mừng dễ sợ. Okay. So then I told her, I said, so see, I told you that in the midst of disaster, there is great blessings. Thầy nói cô thấy không? Thầy đã nói cô rằng trong cái đại họa nó có cái đại phước. Okay. Wouldn't you agree that it's the best thing that could possibly happen to the girl? Cô có đồng ý là cái này nó tốt nhất cho cháu là không? She said, yes, many times over. Cô nói đương nhiên nó tốt rồi. So I said, in that case, don't you think it's time to forgive the uncle? Because he has a hand in this great blessing for her. Okay. Thì nói phải đến lúc mà gia đình quý vị nên tha thứ ông cậu không? Tại vì nhờ ông cậu đó cháu mới đi được. Cháu nó không còn sống để cực khổ ở đây làm cái gì. Okay. So you see, we have many ways. It's a long answer to your question. We have many ways to help people with people's grieving, and because we understand how to handle death and the future lives. Okay, if you know how to do that, then it helps towards your living a good and meaningful life.
Thành với thầy trả lời nó hơi dài dòng một tí. Cái câu hỏi là làm sao giúp về cái sự mà cái người thương tiếc. Thì thầy nói là bên Phật giáo mình khi mà quý vị biết về cái chết á, mà lo được cái chết á, thì nó giúp quý vị biết cách sống hơn, cách sống có ý nghĩa hơn. Okay? Any questions? I saw a question over here as well. No? Yes. Yes. Master, many times we hear about people who have sad, terrible deaths, the way they, from the Buddhist perspective. What should we strive for to have the best kind of death? So the question is, we heard of a lot of tragic deaths, terrible deaths, and what can we do to have a good death? Câu hỏi là có nhiều người nói về cái chết một cách là đau đớn, khổ sở, dễ sợ lắm. Thì làm sao mà có cái chết nó tốt? Personally, any death is no good. Cá nhân thầy chết là chả có gì tốt hết đó. Okay? Yeah, but think about it. We work so hard for all this and then quý vị nghĩ qua quý vị có thầy cái chùa không phải chùa quý vị, chứ quý vị nghĩ qua đối với thầy làm việc cực khổ như vậy xong rồi mình bỏ đi, what's going to happen? You know what happened to the old monks? They said, what's going to happen to my temple? Nhưng mấy hòa thượng có nói là tôi mà chết rồi ai lo cho chùa của tôi? Okay? They can't let go. Mấy ông sư bỏ không được. So is there a good death? Có cái chết mà nó tốt là không? I don't know. I haven't thought about that. I refuse to think about it for now. Nói thiệt quý vị, thầy cũng chưa dám nghĩ về cái chuyện đó nữa. I'm too worried about life. Đừng lo chuyện sống. Yes, ma'am. Oh, to the rescue. I hope it's not a joke. This morning I woke up and suddenly the thought came to me that I read somewhere that we all have a death penalty. So we either die in the fire, in the ocean, we die of sickness, we die of... So it sounds horrible, the death penalty. Yeah. I said, no, I don't have a death penalty. So then Not I yet. walked out in my yard, I looked around, then I saw a flower, and I said, okay. Black crow, right? What? Black crow. The blackbird. No, a flower. A flower. Okay. A flower. It's better. And I went to my backyard, I saw a beautiful flower, and I thought to myself, I said, I don't have a death penalty. My life, I'm like a flower. I bloom, I wither, then I just wither. That is not a death penalty. I just wither, like a flower. So that is how I think of my own death. Like a flower dying? Yeah, no, it just bloom, then it is wither, and it goes. It's not a death penalty. It's a good way to think. She feels that, there's no death penalty. And like people say, he says that she went out in the morning and saw a flower blooming in her black backyard. And she says, I refuse to have a death penalty. I want to die, pass away like a flower that withers. Cái cô đừng có nói là, người ta nói là cái bị phạt, cái chết và phạt. Thì cô này không tin, cô ra ngoài vườn coi là nhìn cái hoa, thấy hoa đẹp quá, này cuộc đời mình cũng như vậy đó, sẽ đẹp như cái hoa này, khi nó hết đẹp rồi nó sẽ chết một cách tự nhiên, right? Okay, so yes, Sarah disagrees. I think it's a denial. cái đó là gì đó? Cái đó là chôn đầu dưới cát. Okay. Well, I think what she means is death penalty is something that happens to other people. Only. Yeah.
chắc quý vị nghe chừng nào rồi đó, là cái bị phạt chết là nó xảy ra cho người khác, nhưng mà xảy ra cho mình hết. Okay, death penalty actually is a form of repayment. Cái chết đó là một cái cách trả nợ. Okay, usually in Buddhism we say that if you want to know what happened in the past, okay, nên Phật giáo mình có cái câu, nếu quý vị muốn biết cái quá khứ là cái gì, okay, look at what's happening to you, nhìn quan sát lại cái gì đang xảy ra cho mình. If you want to know what's going to happen in the future, muốn biết trong tương lai sẽ ra sao, thì look at what you're doing, nhìn mình đang làm cái gì. Okay, so that's how you have a good death. Cái đó là cách để mà quý vị có một cái chết mà nó tốt. Okay, does it make sense or not? Okay, do good things, then you have a good death. Quý vị hiện giờ làm chuyện tốt thì sẽ có cái chết nó tốt. Okay, avoid doing evil things, tránh làm chuyện ác. Okay, then you have chances that you have a good death. Quý vị, this is in Buddhism, so the answer to your question is how do you have a good death? Vấn đề câu hỏi làm sao mình avoid death penalty. Sounds like a soccer game. Làm sao tránh cái bị cái phạt của cái chết. Okay, then in Buddhism very simple. You don't do evil. Thứ nhất là tránh, đừng làm ác. You do all good, làm chuyện tốt. And what else? You help others, giúp người khác. Okay, then you have a good death. Quý vị sẽ có một cái chết nó tốt. Yes, sir. When you're doing good, especially the incredibly small good deeds, the smallest good deed, always do that. Don't just wait for the big good, do the little good deeds, because they add up. So. That's right. Actually, the details are when you do evil, avoid. I mean, when you do good deeds, you do the smallest deeds, because they accrue. Okay, you wait for a big deed, it will never happen. The opportunity never comes. Yeah. Có nói cái lúc mà cái vị làm tốt đó, nó khuyên cái vị làm chuyện tốt nhỏ đó, thải tốt nhỏ nó dồn dập với nhau, chồng chất với nhau thành cái tốt lớn. Còn đợi làm tốt lớn thì không bao giờ nó xảy ra được. Okay, all right, yes. Master, I have one question. You have seen lots of people die, and I sure have seen many people die. So can we tell by the way they die where they're going next? Yes. Going to hell? In general, yes, you can. Okay. Question is, can you tell where they're going to go next after people die? Câu hỏi là khi người ta chết mình có thể đoán được người ta đi đâu không? In Buddhism, our interest is not to know whether he's going to go to this particular heaven, the Christian heaven, or the higher level heaven, like the first dhyana heaven. Phật giáo mình không chú trọng quý vị cho quý vị biết những cái chi tiết, chẳng hạn như là lên cõi trời đời trời với thượng đế, hoặc là trên cõi trời cái phạm thiên này nó. We don't care to tell you those details. What we try to tell you is to avoid falling. That's very important in Buddhism. Phật giáo mình chú trọng là khuyên quý vị tránh bị đọa. Because once you fall, it's so much suffering for such a long time. Long time. It's very hard to get out. Tại một khi Phật giáo mình biết rằng một khi quý vị đọa
Okay, what is falling? You fall to the animal realm, the hungry ghost realm, and the hells. Quý vị đọa xuống làm súc sanh, đọa xuống làm ngạ quỷ, đọa xuống làm địa ngục. Xuống địa ngục thì nó khổ. Yes, sir. It is incredible suffering. Okay. If you like, I can tell you some details about the hells down there. One of these days, if you have a strong stomach. Quý vị biết không, cái địa ngục nó khiếp dễ sợ, đủ các loại địa ngục, all kinds of hells down there, corresponding to any kind of imaginable torture you can think of. There's such a hell down there. Quý vị nghe cái khiếp không? Là quý vị có thể tưởng tượng bất cứ cái loại tra tấn nào, hành hạ ta nào, quý vị có thể nghĩ được có một cái địa ngục như vậy ở dưới đó. That's how, no matter how cruel your mind is, there's such a hell down there. Cái địa ngục đó nó phản ánh lại cái tâm ác độc của quý vị, của tất cả các loại người trên này. Mà ác độc chừng nào dưới cái có địa ngục như vậy. Because we're gonna go there. Okay? Cái tâm ác độc quý vị nó mở, nó tạo cái địa ngục trong tương lai cho quý vị. That's what it is. Alright? So what we try to tell you is to avoid falling. Thành Phật giáo chúng ta là chú trọng khuyên tránh bị đọa. Okay? And then we suggest to you signs that most people don't talk about. Ít người nói về chuyện này là that the signs of pain and suffering when people die. When you die peacefully, it's a very good sign. Okay? If you die in pain, angry and stuff like that, you're gonna fall. Khi bị chết mà trong cái lúc mà đau, bình hoạn, đau đớn, giận hờn như vậy là quý vị sẽ đọa. The state of mind you're in when you die opens the door to your next future lives, the corresponding door. Thành cái tâm quý vị mà trước khi quý vị chết the state of mind, I repeat for your sake. Okay? Thì cái nói cho chính xác cho quý vị nghe. Cái tư tưởng cuối cùng quý vị, your last thought. Tư tưởng cuối cùng của quý vị, before you have the last breath. Cái tư tưởng quý vị cuối cùng trước khi mà quý vị trút hơi đó, opens the door to where you're going to go next. Nó mở cửa cho quý vị đi vào lấy cái thân sau này. So for example, if your last thought, thành ra cuối cùng nếu cái tư tưởng cuối cùng quý vị is that of anger, cái tư tưởng là giận. Okay? Then you don't go to what? The hells. Tư tưởng mà giận. Okay? Quý vị sẽ đọa xuống địa ngục. Okay? What happened to the girl right there? Cái em bé đó. When she died, khi mà nó chết đó. Okay? She was shocked. She was stupefied. Lúc mà khi mà bị cái jet ski nó đánh hút một cái đầu cô nó tê, nó điếng lên. So what happened? What does it mean? Animal realm. Why? The brain is stupefied. Óc mình nó tê đi, xuống đi làm súc sanh ngay lập tức. Okay? So she was going to the animal realm while they're deciding what to do with her. Thành lúc mà cái em bé mà chết nó đâng đời đi xuống làm súc sanh. Trong lúc họ không biết làm gì với nó, chưa quyết định là làm gì với nó. Okay? So that's why in Buddhism we know these things. Okay? But the main thing for our era, để cái chuyện quan trọng nhất cái thời buổi này. So we try to avoid falling. Thứ nhất là cái chuyện né bị đọa. Okay? So we tell you this so that we advise you to go to temples and ask for help. Nói với quý vị biết để làm cái gì, để khuyến khích quý vị vào chùa, để mình yêu cầu chùa mấy thầy mấy cô tụng kinh để mà giúp quý vị. When you go to a temple and the temple recites sutras, recite the Buddha's name, it will lift you off
the three lower realms. Mấy thầy mấy cô mà tùng kinh đó, niệm Phật đàng hoàng cho quý vị đó, thì quý vị sẽ thoát đọa cái tam độ. That's what they're there for. All the temples. You go to the temple and you ask them respectfully, please take care of my disease. If they recite sutras in earnest, they will avoid falling. Nếu như mấy chùa mà chịu khó mà tu, mà chịu khó mà niệm Phật, chịu khó mà tụng kinh đó, cho mấy người chết đó. Even they do it in Vietnamese temple only 2 hours on Sundays. Như chùa Việt Nam ta cùng cho mấy cái hương linh đó 2 tiếng đồng hồ chung Chủ nhật thôi. It still helps prevent them falling to the lower realms. Vẫn tránh được bị đọa. It's that important. Okay? Because you cannot do it yourself. Đừng có nghĩ mình tự làm được đâu. Okay? It's just like you doing yourself, and in times like that, it's like trying to operate in yourself. Thì lúc mà chết mà quý vị tự niệm Phật, tự tụng kinh như vậy, không khác như là muốn tự giải phẫu mình lấy, bệnh mà tự giải phẫu lấy. Okay? So Buddhism, we tell you that, and also the other thing is that it's a reminder for all of us, including left home people, that there's a 49-day thing here where actually it's a time for us, a chance for us to create blessings and help them go to the Pure Land. This is the best place for us in the Dharma and in age. Cái chuyện thứ nhì là nhắc cái vị biết, tất cả ngay người xuất gia luôn phải nhớ rằng cái pháp 49 ngày là cái đại pháp của Đại Thừa mình mới có. Only in Mahayana do you have this. Tibetan, for example, they advocate, going, coming back here and becoming a living Buddha. We don't advise you that. Don't be stupid. Tây Tạng họ khuyên quý vị trở lại đây để thành là Đạt Ma này nọ là chuyện tầm bậy. Okay? We recommend you go to the Pure Land. Okay? It's better to go to the Pure Land, become a Buddha there, than coming back here and be a Lama. Okay? Be a reincarnated person. Chẳng ta coi Tây Phương Cực Lạc tốt hơn là trở về lại đây là làm một người mà tái sinh lại. The concept of rebirth here is a very bad idea. Tại nói trở về lại đây là một cái quan niệm rất là sai lầm. That's why I don't like it. I don't like it at all. I feel it's misleading. Thầy nghĩ cái pháp nó lộn xộn. Okay? I don't like it. Yes. At least they practice what they preach. They're always coming back. No, that's not true. It's not true. You think that they don't? They don't. Some of them do. Some of them do, but most of them don't. Most of them. Really? Yeah. Most of them fall to the hells. Nó khiếp như vậy. That's why it's a misleading dharma. I don't like it for that reason. Yeah, if you're good enough, you can go anywhere you want. What I worry about you, her, him. What's the boy? The boy back there. Right. So it's very You're helpless. You cannot help yourself. it's very risky. That's what the Dharma is for. Help the people who cannot help themselves. Okay? Người nói là ít nhất cái pháp Tây Tạng người ta trở về lại đây, ta tái sinh, thì nói rất là tầm bậy. Đại đa số là đọa chứ có tái sinh nổi đâu. If you know what happens to you when you die, they really understand what happens to them. They wouldn't be talking about rebirth. I wouldn't advise rebirth here to this world. Quý vị thực sự biết chuyện gì xảy ra khi mà quý vị chết rồi, sau khi quý vị chết rồi, thì quý vị sẽ hiểu rằng tìm cách mà trở lại tái sinh ở đây là một cái suy nghĩ rất là tai hại, rất là sai lầm. Okay? Bad idea. You don't have as much control as you think you do. Thầy nói cái việc lý do tại sao này. Tại vì quý vị nghĩ khi mà quý vị chết rồi, quý vị hoàn toàn mất tự chủ. You absolutely have no control over yourself. Right now you're warm, you're comfortable, you have money, you do as you please, right? Bây giờ quý vị có đầy đủ, có sức khỏe, có tiền tài, muốn làm gì tùy hỷ, đúng không? After you die, you have nothing whatsoever. Khi mà quý vị chết rồi, quý vị không có một cái gì hết. What happens to you? Chuyện gì xảy ra? Only your karmas come and harass you. That's all you have. Từ đó, những cái nghiệp báo nó mới tới. What is karmas? What is retribution? Nghiệp báo là cái gì?
Meaning is something you cannot handle. Nghiệp báo có nghĩa là quý vị không đủ sức đối với nó, chống với nó. Is it clear? It's called retribution because it's something that's beyond your capabilities. You cannot handle it. Cái nghiệp báo có nghĩa quý vị chọi nó không được. That's why you need help. Thành bởi cần giúp đỡ, chứ đừng có nghĩ là đừng có ý. Is it clear? It's called retribution because you are helpless against it. Cái nghiệp báo là thường ý nghĩa nó là nó tới là quý vị bó tay, quý vị chọi nó không nổi. You have to suffer. Mình phải khổ. Okay? Only a handful of them are able to work around it, to head it off because they have the skills to do that. But most of them cannot. Ở bên Tây Tạng á, thì tin là họ có một cái số họ có khả năng để mà đối phó với nghiệp báo của họ, tránh nó được. Nhưng đại đa số họ không đủ sức mà đối phó với nghiệp báo. Thành ra thầy mới dám nói là họ sẽ đòi như vậy, quý vị sẽ bị đòi như vậy. That's why it's very easy to fall for that reason, because after you die, your karmic retributions come and will overwhelm you a lot more than your life is overwhelming to you right now. Quý vị nghĩ đấy, Ngài cho coi, cuộc đời quý vị bây giờ đó, nó là quý vị bó tay rồi, đúng không? Có nhiều chuyện xảy ra quý vị phải bó tay, okay? Gọi là cái nghiệp báo của quý vị. Right now, your overwhelming life is overwhelming because of your karmic retribution. Look at that yourself. Quý vị thấy không? Hiện bây giờ đó, cuộc sống mình đó, mình bó tay là tại vì cái nghiệp báo nó tới mình chịu thôi. When you die, you have nothing to depend on. Lúc mà quý vị chết đó, không có cái gì để mà nương tựa được hết. Okay? That's why you become helpless. Đó quý vị hoàn toàn bó tay. Alright? Yeah. So what happened? These people will come back and do those things because they are faster than a karmic retribution. That's what happens. Ta nói quý vị biết á, những cái người mà bên như Tây Tạng họ né được, mấy ông như Ngài Thiên Hóa né được là tại vì họ lẹ hơn cái nghiệp báo nó tới kịp. Cho nó tới một cái là ông này cũng bó tay. Bởi vì his retribution comes, he's also stuck as well. See that? That's why it's called karmic retribution. Bởi vì ngoài Phật giáo mới gọi là nghiệp báo như vậy đó. We are all helpless against it. Mình chịu thôi con. Nó tới là mình bó tay, mình phải chạy trước. That's why you have to run before they arrive. Okay? Or someone has to help you deal with it. Hoặc có người khác giúp để đối phó cái nghiệp báo của mình. Okay? All right. We have to stop here today. Ngừng lại đây. We come back and do the lunch offering and the life lengthening ceremony. Ngày hôm nay chúng ta có cái lễ diên thọ một tí nữa. So please come back in 10 minutes. 10 phút.